Mẹ ơi, chiều nay con ra biển thấy quá trời sứa nên con lấy về một ít nè. Mẹ lại mẹ muối đi coi. Sứa nhiều lắm nên con chỉ lấy chân sứa thôi. Đấy, lấy chân nó ngon. Chân mình với cái rìa này ngon này. Vậy là giờ mình đi cắt cái miếng rìa này hả? Ừ, cái này chỉ cắt làm đôi vậy thôi. Cái này là chắc ngon lắm nha. Con cứa. Đúng rồi đó. Anh cầm con cứa nhanh thôi. Vậy thôi. Sứa vậy nó phải dùng bằng nứa thì cắt nó không ấy chứ sắt. Không bị đau bụng không? Ừ. Cắt cho bằng sắt để ăn hay đi ngoài. Đau bụng. Lụm sứa thì lại có mấy quả này cũng ngay biển luôn nha. Đấy, nó ở ngoài biển nó có. Mà đúng là tự nhiên hay. Xong rồi có bấu cả bút ổi nữa, nó đánh chát. Rồi, mẹ giả đi. Bây giờ con bỏ quả dành dành vô cho nó tạo màu cho đẹp. Làm sứa cái này mẹ nhớ là ngày xưa Ý là thấy con sứa này mẹ nhớ là ngày xưa không? Quả dành dành đẹp nha. Cái này nó chát. Cái này nó chát. Đây cho vào ướp. Đây, để con cho vô. Ngon. Ngon nha. Cái này là mai ăn được hả mà? Ăn được rồi, bây giờ ăn được nữa. Vậy hả? Nhưng mà để mai ăn nha. Mai ăn thì giờ tối rồi, mai ăn đi. Bây giờ làm tí mắm tôm là xong ăn luôn. Rồi đó, giờ là sứa xong rồi đó. Ngày mai hai mẹ con tha hồ ăn. Đem cho hàng xóm ăn chung luôn nhiều lắm. Sáng nay sứa ngon rồi nè mẹ ơi. Để con ra vườn đi hái ít rau rồi nó bún sứa ăn nha mẹ. Đi ra vườn chơi đi. Leo vô đi chơi, vô đi hái cà rốt cho ăn nè. Ăn cà rốt không? Cho lên một củ cà rốt bự nè.
ơi, bịch về đây kìa, có cho nó ăn không? Đây trong đấy rồi. Anh của anh. Công tác quân thịt. Ngon nhỉ? Sữa này ngon mình nhỉ? Sữa hôm nay nó vàng ngon. Ừ. Cái hôm nay nó ăn là cứng lắm này này, ngon. Rồi. Sữa nhiều lắm, chiều mẹ may một ít cho mấy cô ăn à. Chắc mấy cô thích lắm nhỉ? Thích. Lâu lắm rồi mới có sữa ăn kiểu này. Dần dần là thành ăn thôi. Chính là ngon lắm mẹ. Giờ con Ngon. với mẹ mỗi người một tô ăn. Bát này mà ở ngoài chợ thì phải mấy chục nghìn. 30. Mẹ cho miếng rau sống rồi, xong mẹ ăn, ngon lắm. Nhưng cái này là ăn trưa đây. Mẹ ăn chất lượng hả? Ngon lắm mà, sứa giòn ghê. Nè, mẹ mà chấm vô miếng ớt xanh thì ngon lắm. Trụng miếng rau vô ăn. Ngày xưa con ở Sài Gòn ăn một tô này là phải 60.000 không? Cái gì ở Sài Gòn nó chả đắt, gấp đôi gấp ba ở đây. Nay trời chuẩn bị hè nắng này bà nhỉ? Chắc phải làm cục cái vàng ở đây nè. Cho cây leo lên. Cho cây hoa giấy nó treo hoa hồng, nó khỏi nắng.